Xin chào các bạn. Khi mà nhà các bạn có cái bình tưới cây như này mà các bạn chỉ để dùng mục đích tưới cây thì nó rất là lãng phí. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn 3 cách để sử dụng chiếc bình tưới cây này một cách thật là hiệu quả. Đầu tiên, chúng ta sẽ biến nó thành một cái máy bơm bánh xe cho chúng ta. Nếu các bạn thấy video có hay và hữu ích, các bạn hãy cho mình xin một like và đăng ký kênh ủng hộ mình nha các bạn. Bây giờ đầu tiên, chúng ta sẽ mở cái nắp ra. Và bây giờ chúng ta sẽ khoan cho nó một lỗ. Chúng ta khoan một lỗ như vậy. Và bây giờ chúng ta sẽ lấy một cái dòi của cái ruột xe cũ nha các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ gắn vào. Và sau khi chúng ta đã bắt xong cái dòi xe vào thì chúng ta sẽ lấy một cái ống dây bơm như thế này thì chúng ta sẽ gắn vào nha các bạn. Như vậy là chúng ta đã chế tạo thành công. Bây giờ chúng ta sẽ đi bơm xe thử xem nó có hoạt động có tốt không nè các bạn. Như các bạn cũng thấy là bây giờ bánh xe của chúng ta đã cứng. Bây giờ mình sẽ xì cái hơi này ra và mình sẽ bơm lại cho các bạn xem cái máy của chúng ta hoạt động có tốt không nè các bạn. Và bây giờ mình đã xị hết hơi ở trong bánh xe này ra. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu chúng ta sẽ bơm hơi cho cái bánh xe này nhé. Như các bạn cũng thấy là mình chỉ bơm vài cái là cái bánh xe này nó đã rất là cứng nè các bạn. Đây rất là cứng. Như vậy thì chở 2 hay chở 3 gì thì cũng rất là ok nha các bạn. Đây là cái cách đầu tiên chúng ta chế cái bình tưới cây thành cái đầu bơm xe, rất là tốt các bạn. Cách này có thể áp dụng được, rất là hay các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ đến công dụng thứ hai của cái bình tưới cây này nha các bạn. Đó là bây giờ chúng ta sẽ sử dụng nó để tạo ra khí oxy cho hồ cá nha các bạn. Khi mà nhà các bạn có nuôi hồ cá mà lỡ khi mà cúp điện thì chúng ta sẽ lấy cái bình tưới cây này để chúng ta chế tạo nó thành một cái máy sủi bọt oxy. Cái đầu sủi bọt oxy này thì những người mà nuôi cá thì rất là gành. Các bạn chỉ cần đi vô tiệm điện nước, mua thêm cái van phá ống hơi như vậy là chúng ta sẽ sử dụng thành một cái máy sủi bọt oxy rất là đơn giản. Các bạn chỉ cần lắp ráp như vậy và các bạn chỉ cần gắn vào cái vòi này là chúng ta sẽ tạo ra khí bọt oxy cho hồ cá những lúc cúp điện. Bây giờ mình sẽ thử nghiệm cho các bạn xem. Vậy các bạn lắp ráp như vậy, các bạn chỉ cần bơm cái bình này lên.
Giờ chúng ta sẽ mở cái van này ra. Và bây giờ chúng ta đã có được một cái máy sủi bọt oxy cho hồ cá những lúc cúp điện rất là tiện lợi. Các bạn có thể điều chỉnh to hoặc nhỏ. Đây, bây giờ mình chỉnh lớn lên. Cái bình này chúng ta có thể sử dụng 3-4 tiếng cho một lần bơm. Nếu mà các bạn muốn sử dụng lâu thì các bạn bơm nhiều, còn khi nào mà nó sẽ ít thì các bạn bơm ít thì cũng được. Cái này rất là tiện lợi. Bạn muốn sủi mạnh thì các bạn xả ra, các bạn muốn sủi ít thì nó sẽ là lâu, sử dụng lâu hơn. Xả khí nhiều thì nó sẽ xài mau hơn. Đây mình để như vậy là sủi bọt rất là ok rồi các bạn. Vậy là mình đã chế tạo được cái máy sủi bọt oxy cho hồ cá bằng cái bình tưới cây. Cách này thì sử dụng rất là hay. Bạn nào mà đang nuôi hồ cá hãy lưu video này về để đề phòng những lúc cúp điện nhé các bạn. Về bây giờ chúng ta sẽ đến với cách thứ ba. Đó là các bạn hãy lấy một cây súng hơi, các bạn sẽ gắn vào. Cách này thì các bạn có thể xịt vào những nơi bám bụi lâu ngày như là bàn, ghế, tủ hoặc là bàn phím máy tính. Bây giờ chúng ta sẽ bơm lên. Bây giờ mình sẽ xịt thử xem nó có mạnh không nha các bạn. Cái này thì xịt cũng rất là mạnh nha các bạn, không khác gì những cái máy xịt hơi ở ngoài tiệm đâu. Và đặc biệt là nhiều khi nhà các bạn có đám tiệc như là đầy tháng, thôi nôi, sinh nhật gì đó, đám cưới, các bạn thường mua bong bóng về để treo thì các bạn thổi một lần phải là vài chục đến cả trăm cái, như vậy thì nó rất là mệt. Các bạn có thể chế tạo ra cái này, các bạn có thể chế tạo ra cái bình này để các bạn có thể thổi bong bóng rất là nhanh và tiện lợi. Bây giờ mình sẽ bơm thử. Vậy là mình đã chia sẻ xong đến các bạn 3 cách để chế cái bình tưới cây này thành 3 cách hữu ích cho chúng ta. Nếu các bạn thấy video có hay và hữu ích, các bạn hãy cho mình xin một like để đăng ký kênh ủng hộ mình nhé các bạn. Và các bạn hãy chia sẻ video này cho nhiều người cùng biết nha các bạn. Xin cảm ơn các bạn.